Có bao giờ quý ông giật mình nhận ra rằng phong độ phòng the vốn từng là niềm tự hào của mình, nay bỗng trở nên lạc nhịp. Người vợ thân thương nằm cạnh nhưng ánh mắt lại pha chút thất vọng. Còn bản thân thì ngượng ngùng vì cậu nhỏ chẳng còn sung mãn như xưa. Cái cảm giác hụt hẫng ấy chẳng khác nào một ngọn đèn từng rực sáng, nay chỉ còn le lói yếu ớt, thật yếu. Phong độ sa sút không chỉ làm sức khỏe giảm sút mà còn khiến tình cảm vợ chồng nguội lạnh. Quý ông U50, U60 thường thở dài, cho rằng tuổi tác đã lấy đi tất cả. Nhưng sự thật không hẳn như vậy. Có những bí quyết rất đơn giản, chỉ cần đều đặn áp dụng, bạn hoàn toàn có thể đảo ngược tình thế, khơi dậy bản lĩnh, khiến phòng the một lần nữa hồi sinh rực rỡ. Hôm nay, Ngân Hà, người đồng hành cùng quý vị trong chương trình của kênh Bác sĩ Vi Vu, xin được chia sẻ một bí mật tưởng chừng nhỏ bé, nhưng lại mang đến hiệu quả bất ngờ. Đó chính là 3 món ăn quen thuộc, nếu biết cách sử dụng mỗi tuần, chúng sẽ giúp thận khỏe mạnh hơn, tăng cường lưu thông máu, khơi dậy testosterone, và đặc biệt, khôi phục ngọn lửa phong the tưởng như đã vụt tắt. Nghe có vẻ khó tin đúng không ạ? Nhưng chính những thực phẩm dân dã, tưởng chừng bình thường lại chứa đựng nhiều tinh túy của y học tự nhiên, và rất nhiều quý ông đã áp dụng, cảm nhận được sự thay đổi kỳ diệu sau một thời gian kiên trì. Vậy 3 món ăn đó là gì? Liệu có an toàn và phù hợp với nam giới tuổi trung niên? Chúng tác động thế nào đến thận và đời sống phòng the? Hãy ở lại cùng Ngân Hà trong video ngày hôm nay để khám phá chi tiết. Nếu quý vị thấy chủ đề này thực sự hữu ích, đừng quên nhấn đăng ký kênh Bác sĩ Vi Vu để không bỏ lỡ những bí quyết quý giá cho sức khỏe và hạnh phúc gia đình. Và hãy thử chia sẻ cảm nhận. Nếu thấy tò mò và muốn biết ngay 3 món ăn ấy, quý vị hãy để lại số 1 ở phần bình luận nhé. Bởi vì trong giây phút tiếp theo, tôi sẽ cùng quý vị đi sâu vào thực trạng mà hàng ngàn nam giới U50, U60 đang âm thầm trải qua, để rồi chúng ta sẽ hiểu rõ vì sao việc tìm ra giải pháp kịp thời lại quan trọng đến thế. Quý ông thân mến, khi bước qua tuổi 50, cơ thể không còn vận hành như thời trai trẻ. Những buổi sáng tỉnh dậy, thay vì tràn đầy năng lượng, nhiều người lại cảm thấy uể oải, đôi khi còn kèm theo những cơn đau lưng, mỏi gối. Và đáng buồn nhất là khi bước vào chốn phòng the, vốn dĩ là nơi để vợ chồng thăng hoa, thì lại biến thành nỗi lo âu. Không ít người chia sẻ rằng họ cảm thấy mình bất lực khi không thể làm chủ như trước, để rồi sau đó mang theo cảm giác tội lỗi và tự ti. Thực tế, tình trạng này không chỉ diễn ra với một vài cá nhân, hàng ngàn, thậm chí hàng triệu quý ông ở độ tuổi trung niên và cao niên đang cùng trải qua những vấn đề tương tự. Đó là sự suy giảm testosterone theo quy luật tự nhiên, là sự tuần hoàn máu kém đi theo tuổi tác, là những áp lực công việc, gánh nặng gia đình khiến tâm lý luôn căng thẳng. Tất cả cộng hưởng lại, biến người đàn ông vốn mạnh mẽ trở nên chùn bước khi đối diện với người bạn đời của mình. Tôi hiểu, đó không chỉ đơn giản là chuyện sinh lý. Đằng sau mỗi lần thất vọng là ánh mắt lặng lẽ của người vợ, là cảm giác khoảng cách giữa hai người ngày càng xa. Có những chị em thở dài mà không nói ra, nhưng trong lòng lại dấy lên những hoài nghi. Còn bản thân các quý ông thì lặng lẽ chịu đựng, bởi sĩ diện đàn ông đâu cho phép mình than thở. Chính sự im lặng này đã khiến nhiều mái ấm dần nguội lạnh mà chẳng ai kịp nhận ra. Có người từng tâm sự với tôi rằng: "Chị Ngân Hà ơi, ngày xưa tôi chỉ cần chạm nhẹ là vợ đã cười rạng rỡ. Nhưng giờ thì, nhiều khi tôi giả vờ ngủ sớm để khỏi đối diện." Câu chuyện ấy làm tôi chạnh lòng, bởi nó phản ánh nỗi đau chung của không ít cặp đôi. Đằng sau cái vẻ ngoài mạnh mẽ của quý ông, lại là những đêm dài thao thức, những băn khoăn, không biết làm sao để giữ gìn hạnh phúc. Nhưng quý vị thân mến, xin đừng quá lo lắng hay cảm thấy mình đơn độc. Điều này không phải là lỗi của riêng ai, mà là một quá trình tự nhiên của cơ thể. Và quan trọng hơn cả, nó hoàn toàn có thể cải thiện được nếu ta hiểu đúng nguyên nhân và kiên trì thay đổi. Hàng ngàn quý ông đã từng rơi vào hoàn cảnh như thế, nhưng chỉ nhờ một vài bí quyết nhỏ trong chế độ ăn uống, nghỉ ngơi và tâm lý, họ đã lấy lại phong độ, và hơn hết là khôi phục sự gắn kết yêu thương với vợ của mình. Tôi luôn tin rằng, khi người đàn ông khỏe mạnh và tự tin, thì gia đình cũng trở nên ấm áp và tràn đầy năng lượng tích cực. Sự thăng hoa trong đời sống vợ chồng không chỉ là thỏa mãn thể xác, mà còn là sợi dây kết nối tinh thần, giúp cả hai cảm thấy được yêu thương và trân trọng.
Vậy, câu hỏi đặt ra là tại sao tuổi tác lại khiến phong độ suy giảm nhanh chóng đến vậy? Có phải chỉ vì cậu nhỏ yếu đi? Hay còn những nguyên nhân sâu xa hơn? Từ sinh lý đến tâm lý và cả lối sống hàng ngày. Quý vị thân mến, để hiểu vì sao phong độ phòng the của nam giới lại suy giảm rõ rệt sau tuổi 50, chúng ta cần nhìn vào những nguyên nhân sâu xa, vừa mang tính sinh lý, vừa mang yếu tố tâm lý và xã hội. Khi nắm rõ gốc rễ, ta mới có thể tìm ra giải pháp đúng đắn và bền vững. Trước hết, hãy nói về sinh lý. Sau tuổi 40, đặc biệt là khi bước qua ngưỡng 50, lượng hormone testosterone trong cơ thể nam giới bắt đầu giảm mạnh. Nếu ví cơ thể đàn ông như một cỗ máy, thì testosterone chính là ngọn lửa giữ cho động cơ luôn bùng cháy. Một khi ngọn lửa ấy yếu đi, sức mạnh, sự dẻo dai và cả ham muốn tự nhiên cũng giảm theo. Không chỉ vậy, sự suy giảm testosterone còn khiến cơ bắp teo nhỏ, mỡ bụng tích tụ, tinh thần dễ rơi vào trạng thái mệt mỏi. Điều này lý giải vì sao nhiều quý ông cảm thấy vừa yếu trong chuyện chăn gối, vừa mất tự tin trong cuộc sống thường ngày. Bên cạnh đó, lưu thông máu kém cũng là một nguyên nhân quan trọng. Hãy hình dung mạch máu như những dòng sông đưa dưỡng chất đi nuôi cơ thể. Khi tuổi tác cao, mạch máu dần xơ cứng, dòng chảy không còn mạnh mẽ như trước, dẫn đến việc máu khó lưu thông xuống cậu nhỏ. Hệ quả là sự cương cứng không còn chắc chắn, thời gian quan hệ ngắn lại, và khoái cảm cũng không trọn vẹn. Một số quý ông thậm chí còn gặp tình trạng chưa ra trận đã rút lui, để lại sự hụt hẫng cho cả hai. Không thể bỏ qua nguyên nhân từ lối sống, thói quen uống rượu bia, hút thuốc lá, ăn nhiều đồ dầu mỡ, ít vận động, đều góp phần bào mòn sức khỏe nam giới. Mỗi ly bia, mỗi điếu thuốc có thể mang lại cảm giác thoải mái tức thời, nhưng về lâu dài, chúng lặng lẽ phá hủy chức năng gan, thận và hệ tuần hoàn. Kết quả là thận suy yếu, cơ thể trì trệ, và đời sống phòng the dần dần nguội lạnh. Ngoài yếu tố sinh lý và lối sống, tâm lý cũng đóng vai trò rất lớn. Nhiều quý ông chia sẻ rằng, càng lớn tuổi, áp lực công việc và gia đình càng nặng nề. Họ phải gánh trách nhiệm lo cho con cái, đối diện với gánh nặng tài chính, thậm chí cả những biến cố sức khỏe của bản thân và người thân. Những lo âu, căng thẳng ấy tích tụ thành stress, kẻ thù âm thầm bóp nghẹt ham muốn. Khi tinh thần bị áp lực, cơ thể khó mà thả lỏng để tận hưởng, dẫn đến chuyện vợ chồng trở nên nặng nề và gượng ép. Thêm vào đó là yếu tố quan hệ xã hội. Không ít người đàn ông khi gặp trục trặc phòng the lại ngại chia sẻ với vợ, sợ bị chê cười, nên chọn cách im lặng. Họ thu mình, né tránh, và dần tạo khoảng cách. Ngược lại, người vợ cảm thấy bị bỏ rơi, dần trở nên lạnh nhạt. Chính sự thiếu giao tiếp này khiến vấn đề nhỏ ban đầu trở thành hố sâu ngăn cách trong hôn nhân. Như vậy, ta có thể thấy phong độ phòng the suy giảm không chỉ là do một nguyên nhân đơn lẻ, đó là sự cộng hưởng của nhiều yếu tố. Sinh lý tự nhiên, mạch máu kém lưu thông, lối sống thiếu lành mạnh, áp lực tâm lý và cả sự im lặng trong đời sống vợ chồng. Một khi tất cả cùng xuất hiện, sức khỏe và sự tự tin của quý ông sẽ suy sụp nhanh chóng. Nhưng điều đáng mừng là, khi ta đã hiểu rõ những nguyên nhân ấy, thì cũng có cách để khắc phục. Thay vì coi tuổi tác là bản án, quý ông hoàn toàn có thể coi đó là lời nhắc nhở để bắt đầu hành trình hồi sinh sức khỏe và tìm lại bản lĩnh đàn ông. Vậy câu hỏi đặt ra là, đâu là những giải pháp tự nhiên, an toàn nhưng hiệu quả, giúp thận khỏe mạnh, máu lưu thông, tinh thần phấn chấn và đặc biệt là phòng the một lần nữa rực cháy? Quý vị thân mến, khi đã nhận diện rõ những nguyên nhân khiến phong độ sa sút, câu hỏi quan trọng nhất là, làm thế nào để khôi phục bản lĩnh đàn ông, vừa khỏe thận, vừa hồi sinh đời sống phòng the? Tin vui là chúng ta không cần phải tìm đến những phương thuốc đắt đỏ hay biện pháp quá phức tạp, chỉ cần áp dụng những giải pháp tự nhiên, an toàn, kiên trì từng bước, hiệu quả sẽ đến một cách bền vững. Ngân Hà xin chia sẻ với quý vị 5 nhóm giải pháp toàn diện. Từ chế độ ăn uống, mẹo dân gian, thói quen sống, đến luyện tập và kết nối tâm lý vợ chồng. Giải pháp 1. 3 món ăn vàng cho sức khỏe thận và phong độ.
Chúng ta bắt đầu ngay với điều mà quý ông đang háo hức chờ đợi. 3 món ăn nên duy trì mỗi tuần để khỏe thận và hồi sinh chuyện gối chăn. Thứ nhất là hàu biển, loại hải sản giàu kẽm. Được mệnh danh là Viagra tự nhiên, kẽm có vai trò quan trọng trong việc sản sinh testosterone, tăng số lượng và chất lượng tinh trùng. Nhiều nghiên cứu khoa học cho thấy nam giới bổ sung kẽm đầy đủ sẽ cảm nhận rõ rệt sự thay đổi. Ham muốn trở lại, sự cương cứng chắc chắn hơn. Thứ hai là đậu đen, một món ăn dân dã nhưng giàu dưỡng chất. Theo y học cổ truyền, đậu đen bổ thận thủy, giúp cơ thể thanh lọc, tăng cường sức mạnh gân cốt. Khoa học hiện đại cũng chỉ ra rằng đậu đen giàu anthocyanin, chất chống oxy hóa mạnh mẽ, giúp máu lưu thông trơn tru, ngăn ngừa xơ vữa động mạch, từ đó cải thiện sự dẻo dai trong chuyện chăn gối. Thứ ba là gừng tươi, loại gia vị quen thuộc trong căn bếp Việt. Gừng có tính ấm, giúp máu huyết lưu thông, giảm tình trạng lạnh tay chân và đặc biệt kích thích tuần hoàn máu đến cơ quan sinh dục. Một tách trà gừng ấm vào buổi tối, hoặc một vài lát gừng trong bữa ăn, sẽ giúp quý ông thấy rõ sự khác biệt sau một thời gian ngắn. Điều quan trọng là 3 món này hoàn toàn quen thuộc, dễ tìm, dễ chế biến và an toàn. Tuy nhiên, quý vị cần lưu ý, không nên lạm dụng, ăn quá nhiều trong một lần. Hãy duy trì đều đặn 2-3 bữa tuần, kết hợp chế độ dinh dưỡng cân đối. Và nếu có bệnh nền như gout, cao huyết áp hoặc dị ứng hải sản, cần tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi sử dụng. Giải pháp 2. Mẹo dân gian bổ trợ, dễ làm, hiệu quả. Bên cạnh 3 món ăn vàng, dân gian ta còn lưu giữ nhiều bí quyết giúp nam giới khỏe thận, tăng cường bản lĩnh. Một trong số đó là rượu ngâm thảo dược. Ví dụ, rượu bá kích, rượu dâm dương hoắc hay rượu nhục thung dung từ lâu được sử dụng để bồi bổ sinh lực, giúp máu huyết lưu thông và tăng sự hưng phấn. Tuy nhiên, nguyên tắc là chỉ nên dùng một chén nhỏ, tuyệt đối tránh lạm dụng, bởi quá nhiều rượu lại gây hại cho gan và làm phản tác dụng. Ngoài rượu thuốc, dân gian còn có các bài chè dưỡng sinh từ hạt sen, kỳ tử, táo đỏ. Đây là sự kết hợp vừa bổ thận, vừa an thần, giúp ngủ ngon và tinh thần thư giãn. Ngủ ngon chính là nền tảng để testosterone sản sinh đều đặn và cơ thể hồi phục nhanh chóng. Thêm một mẹo dân gian quen thuộc: ngâm chân nước ấm với muối và gừng vào buổi tối. Thói quen này không chỉ giúp máu lưu thông về thận, mà còn làm tinh thần thư thái, dễ đi vào giấc ngủ sâu, yếu tố then chốt để duy trì sức khỏe sinh lý. Giải pháp 3. Thay đổi thói quen sống, bồi bổ từ gốc. Chế độ ăn và mẹo dân gian sẽ hiệu quả hơn nhiều nếu quý ông song song điều chỉnh lối sống. Điều quan trọng đầu tiên là ngủ đủ giấc. Nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng đàn ông thiếu ngủ thường có nồng độ testosterone thấp hơn hẳn so với người ngủ đủ 7-8 tiếng mỗi đêm. Thứ hai là hạn chế rượu bia và thuốc lá. Đây là những kẻ thù thầm lặng của bản lĩnh đàn ông. Rượu bia nhiều làm gan và thận quá tải, còn thuốc lá khiến mạch máu co hẹp, dẫn đến lưu thông kém. Bỏ thuốc và giảm rượu không dễ, nhưng nếu coi bản lĩnh và hạnh phúc vợ chồng là mục tiêu, thì đó chính là động lực lớn nhất để thay đổi. Thứ ba là tăng cường vận động. Chỉ cần đi bộ nhanh 30 phút mỗi ngày, hoặc tập những bài nhẹ như yoga, thái cực quyền, cũng đủ để máu huyết lưu thông tốt hơn, giảm mỡ bụng, tăng sức bền. Khi cơ thể dẻo dai, tự khắc phong độ trong phòng the cũng vững vàng. Giải pháp 4. Bài tập kỹ thuật giúp kéo dài và kiểm soát. Có những bài tập đơn giản nhưng mang lại hiệu quả bất ngờ. Một trong số đó là bài tập cơ sàn chậu, Kegel. Chỉ cần tập co thắt và thả lỏng cơ kiểm soát tiểu tiện, quý ông sẽ dần cải thiện khả năng kiểm soát xuất tinh, kéo dài thời gian quan hệ. Ngoài ra, bài thở bụng sâu cũng rất hữu ích. Khi hít thở sâu, cơ thể được thư giãn, máu lưu thông đều, giảm tình trạng lo lắng. Nhiều quý ông đã áp dụng và nhận thấy không chỉ sức khỏe cải thiện, mà tinh thần khi bước vào cuộc yêu cũng tự tin hơn. Một kỹ thuật khác là massage vùng bụng dưới và thắt lưng. Đây là cách kích thích huyệt đạo, giúp thận khí lưu thông, đồng thời giảm đau lưng, mỏi gối, những triệu chứng thường thấy ở tuổi trung niên. Giải pháp 5. Kết nối cảm xúc với vợ, chìa khóa giữ lửa. Dù có ăn uống đúng cách, tập luyện đều đặn,
Nhưng nếu trong lòng vẫn nặng nề, xa cách với người bạn đời thì kết quả cũng khó trọn vẹn. Vì vậy, điều cuối cùng nhưng vô cùng quan trọng là xây dựng sự kết nối cảm xúc. Quý ông đừng ngần ngại chia sẻ với vợ về những lo lắng của mình. Một lời tâm sự chân thành đôi khi giúp hai người hiểu nhau hơn, giảm bớt áp lực và cùng tìm cách khắc phục. Đồng thời, hãy dành thời gian cho những cử chỉ thân mật ngoài phòng ngủ. Nắm tay, trò chuyện, cùng nhau đi dạo. Khi trái tim gần nhau, chuyện phòng the cũng sẽ tự nhiên mà thăng hoa. Như vậy, 5 nhóm giải pháp này, từ 3 món ăn vàng, mẹo dân gian, thay đổi thói quen, luyện tập kỹ thuật, cho đến kết nối cảm xúc, chính là con đường toàn diện giúp quý ông không chỉ khỏe thận, mà còn hồi sinh mạnh mẽ bản lĩnh đàn ông. Vậy thì, khi những giải pháp ấy được áp dụng, kết quả thực sự sẽ như thế nào? Liệu có những minh chứng rõ ràng từ đời sống thực tế để quý vị tin tưởng hơn? Quý vị thân mến, sau khi đã nghe về nguyên nhân và giải pháp, hẳn nhiều người vẫn băn khoăn. Liệu những điều này có thực sự hiệu quả, hay chỉ là lý thuyết? Để trả lời, tôi xin kể cho quý vị nghe câu chuyện của bác Năm, một người đàn ông đã bước sang tuổi 62, sống tại vùng quê ven sông, nơi cây trái xanh tốt quanh năm. Bác Năm từng là trụ cột gia đình, khỏe mạnh, nhanh nhẹn. Nhưng từ khi bước qua tuổi 55, bác bắt đầu thấy cơ thể thay đổi. Ban đầu chỉ là những cơn đau lưng, mỏi gối, đi lại nặng nề. Rồi dần dần, bác nhận ra trong những buổi tối bên vợ, mình không còn nhiệt huyết như trước. Cậu nhỏ phản ứng chậm chạp, có khi chẳng nghe lời. Vợ bác, cô Sáu, dù không nói ra, nhưng ánh mắt có gì đó buồn buồn, xa vắng. Bác tự ái, cảm thấy mình không còn là người đàn ông mạnh mẽ nữa. Thế rồi bác né tránh, viện cớ mệt để đi ngủ sớm. Những đêm lạnh lẽo dần xuất hiện trong căn nhà vốn từng ấm áp. Một lần tình cờ, khi đến nhà người bạn cũ, bác nghe nhắc đến kênh bác sĩ Vi Vu và những bí quyết dân gian để giữ sức khỏe nam giới. Lúc đầu bác cũng bán tín bán nghi, nhưng nghĩ có bệnh thì vái tứ phương. Bác thử tìm hiểu và làm theo. Bác bắt đầu từ điều đơn giản nhất: ăn 3 món mỗi tuần, đậu đen hầm với xương, hàu biển hấp gừng, và thỉnh thoảng uống thêm trà gừng mật ong vào buổi tối. Chỉ sau 2 tháng kiên trì, bác Năm ngạc nhiên khi thấy cơ thể nhẹ nhõm hơn, những cơn đau lưng giảm dần, giấc ngủ cũng sâu hơn. Quan trọng nhất, cảm giác hồi xuân trở lại, ham muốn dần dần bừng sáng. Cậu nhỏ vững vàng hơn, và bác có thể bên vợ trọn vẹn như thời trai trẻ. Cô Sáu mỉm cười, ánh mắt ánh lên niềm hạnh phúc, như thể hai người đang sống lại những ngày mới cưới. Không chỉ dừng ở chuyện ăn uống, bác còn áp dụng thêm những mẹo dân gian: ngâm chân với nước muối gừng trước khi ngủ, tập vài động tác co cơ sàn chậu, và quan trọng nhất là chia sẻ thẳng thắn với vợ về những nỗi lo. Khi được lắng nghe và thấu hiểu, cô Sáu chẳng những không trách móc mà còn động viên, cùng bác kiên trì thực hiện. Chính sự đồng hành ấy đã khiến bác càng thêm quyết tâm thay đổi. Sau nửa năm, bạn bè gặp lại đều bất ngờ trước sự thay đổi của bác Năm. Ai cũng khen bác trẻ trung, rắn giỏi, gương mặt hồng hào hơn. Có người đùa rằng ông Năm này như trai 40. Bác chỉ cười, nhưng trong lòng thấy tự hào vì mình đã vượt qua được mặc cảm và tìm lại chính mình. Câu chuyện của bác Năm cũng là minh chứng rằng không có gì là quá muộn để hồi sinh phong độ. Dù đã ngoài 60, bác vẫn có thể khôi phục sức khỏe, gìn giữ hạnh phúc gia đình, và đặc biệt là cho thấy một điều: tình yêu và sự kiên trì luôn mang lại quả ngọt. Vậy còn quý vị thì sao? Nếu bác Năm đã làm được, tại sao chúng ta lại không thử? Mỗi sự thay đổi nhỏ, một món ăn, một thói quen, một lời tâm sự đều có thể mở ra một chương mới cho đời sống vợ chồng. Câu chuyện này cho chúng ta thêm niềm tin, nhưng đồng thời cũng khơi gợi câu hỏi: sau tất cả, điều quý giá nhất mà người đàn ông có thể nắm giữ trong tuổi trung niên là gì? Có phải chỉ là sức khỏe, hay còn là hy vọng và sự gắn kết thiêng liêng với người bạn đời? Quý vị thân mến, có lẽ sau khi nghe câu chuyện của bác Năm, nhiều người đã tìm thấy hình ảnh của chính mình trong đó. Thực tế, tuổi tác không phải là dấu chấm hết cho sức khỏe hay phong độ phòng the. Ngược lại,
Nó giống như một lời nhắc nhở để chúng ta biết quan tâm đến bản thân, gìn giữ mối quan hệ và trân trọng từng khoảnh khắc bên người mình yêu thương. Khi bước sang tuổi trung niên, điều quý ông cần nhất không phải là sự nuối tiếc quá khứ, mà chính là hy vọng cho hiện tại và tương lai. Hy vọng rằng chỉ cần chăm sóc đúng cách, thận sẽ khỏe hơn, máu huyết lưu thông tốt hơn, tinh thần tươi trẻ trở lại. Hy vọng rằng ngọn lửa từng tưởng đã vụt tắt, nay có thể bùng cháy thêm lần nữa, thậm chí rực rỡ hơn. Bởi lúc này ta biết trân trọng và tận hưởng hơn xưa. Nhiều người nghĩ rằng đã già thì chịu thôi, nhưng sự thật thì ngược lại. Chỉ cần thay đổi nhỏ, một món ăn, một thói quen vận động, một lời chia sẻ chân thành với vợ, tất cả đều có thể mở ra sự biến chuyển lớn. Những cải thiện đó không chỉ mang lại sức khỏe sinh lý, mà còn nuôi dưỡng niềm tin và sự gắn kết tinh thần. Một người đàn ông khỏe mạnh, tự tin sẽ truyền năng lượng tích cực cho cả gia đình, giúp ngôi nhà luôn tràn ngập tiếng cười và hạnh phúc. Điều quan trọng là đừng vội bỏ cuộc. Cơ thể con người kỳ diệu ở chỗ, dù đã trải qua nhiều năm tháng, nó vẫn có khả năng hồi phục nếu được chăm sóc đúng cách. Kiên trì áp dụng những giải pháp tự nhiên, an toàn, cùng với sự đồng hành của người bạn đời, quý ông hoàn toàn có thể hồi sinh cả sức khỏe lẫn bản lĩnh. Hãy nhớ rằng, tuổi tác chỉ là con số, bản lĩnh đàn ông mới là điều quyết định. Một khi bạn tin tưởng và hành động, sự thay đổi sẽ đến. Và hãy tin rằng, bạn không hề cô đơn trên hành trình này. Hàng ngàn, hàng vạn người đàn ông khác cũng đang cùng nhau bước đi, tìm lại chính mình, giữ lửa hôn nhân và tận hưởng tuổi trung niên một cách trọn vẹn. Vậy thì, điều gì sẽ giúp chúng ta ghi nhớ sâu sắc hành trình này và lan tỏa cho nhiều người khác? Làm thế nào để biến trải nghiệm cá nhân thành nguồn cảm hứng, kết nối những trái tim đồng điệu? Quý vị thân mến, sau một hành trình cùng nhau đi qua từ nỗi lo, nguyên nhân, giải pháp, đến câu chuyện thực tế và niềm hy vọng, điều quan trọng nhất bây giờ chính là sự kết nối. Bởi sức mạnh của kiến thức chỉ thật sự có giá trị khi được chia sẻ, lan tỏa và áp dụng vào đời sống mỗi ngày. Ngân Hà tin rằng, mỗi quý ông đang theo dõi video này đều có câu chuyện riêng, những trải nghiệm thăng trầm và cả những bài học quý báu. Việc bạn chia sẻ sẽ không chỉ giúp chính mình thêm mạnh mẽ, mà còn trở thành nguồn động viên cho hàng ngàn người đàn ông khác đang cùng đối mặt với thử thách tương tự. Một lời bình luận, một câu chuyện thật có thể là ngọn đèn soi sáng cho ai đó đang lạc lối. Kênh Bác sĩ Vi Vu luôn mong muốn trở thành không gian thân tình, nơi quý vị có thể tâm sự, trao đổi và cùng nhau tìm ra những giải pháp giản dị mà hiệu quả. Vì vậy, tôi rất mong quý vị hãy để lại bình luận dưới video. Bạn đã từng trải qua vấn đề gì? Bạn đã thử áp dụng món ăn, bài tập hay mẹo dân gian nào? Câu chuyện của bạn sẽ giúp ích rất nhiều cho cộng đồng. Và nếu thấy nội dung hôm nay hữu ích, xin hãy dành một giây nhấn like, đăng ký kênh Bác sĩ Vi Vu và chia sẻ video này đến bạn bè, người thân, những ai đang cần sự động viên và lời khuyên đúng lúc. Biết đâu, chỉ một lần chia sẻ, bạn đã giúp ai đó giữ được hạnh phúc gia đình, tìm lại niềm tin vào bản thân. Xin chúc quý ông luôn mạnh khỏe, vững vàng và cùng người bạn đời thắp sáng ngọn lửa yêu thương. Hãy nhớ rằng, hạnh phúc là hành trình được nuôi dưỡng mỗi ngày, và mỗi người trong chúng ta đều xứng đáng có một cuộc sống trọn vẹn, dẻo dai và đầy ắp tiếng cười.